Mình đã từng đi đến nhiều thành phố cổ của châu Âu như Praha và Olomouc ở Cộng hòa Séc, Heidelberg và Munich ở Đức, Barcelona và Madrid ở Tây Ban Nha. Có nơi mình đi cả chục lần luôn. Có nơi mình ở hơn nửa năm, lê la hết mọi góc phố hang cùng ngõ hẻm. Mỗi nơi mang một vẻ đẹp riêng, nhưng chưa có thành phố nào là mình cảm thấy ấm áp và yêu thích cực độ như khu phố cổ Gamla Stan ở Stockholm, Thụy Điển á. Nói tới đây tự nhiên nhớ lại, thấy giống như với là chuẩn mở bài của những bài tập làm văn ngày xưa quá mấy bạn ơi. Trong hơn một tuần ở Stockholm vào mùa hè này, mình đi đến Gamla Stan 3 ngày liên tục. Mỗi lần đến, mình đều ngồi ở quảng trường hoặc đi loanh quanh các dãy nhà san sát đầy màu sắc và bán đầy đồ lưu niệm. Có khi thì ngồi vỉa hè ăn bánh kem wafer, có khi thì chơi sang, vô quán ăn một bữa hoành tráng luôn. Mấy cái tòa nhà đỏ vàng cam sau lưng mình trong tấm hình chính là hình ảnh thật của biểu tượng Stockholm. Biểu tượng này các bạn sẽ thấy nó xuất hiện khắp nơi trên những tấm bưu thiếp, trên lịch nè, móc gắn chìa khóa, rồi mô hình lưu niệm dán tủ lạnh vân vân. Và cái biểu tượng này cũng là quà lưu niệm không thể thiếu mà khách thập phương hay mang về khi du lịch đến Stockholm. Các bạn có biết đây là gì không? Đây chính là những tòa nhà cổ nhất trong quảng trường của khu phố cổ Gamla Stan ở Stockholm. Khu phố cổ này được hình thành đầu tiên vào thế kỷ 13, nhưng mãi đến thế kỷ 17 thì nó mới bắt đầu định hình thành phố. Lúc này những tòa nhà bắt đầu xuất hiện và dần dần trở nên sầm uất. Gamla Stan chính là thành phố Stockholm đầu tiên bé nhỏ thời đó. Ít ai biết được phố cổ Gamla Stan là một ốc đảo với biển bao quanh. Ngày nay thì người ta xây dựng cầu đường chi chít, cho nên bạn khó có thể nhận ra được điều này. Nếu như bạn hỏi mình phố cổ Gamla Stan Stockholm có gì hay, thì mình sẵn sàng nói ngay. Nó đẹp tuyệt vời với những tòa nhà đầy màu sắc xanh, đỏ, tím, vàng, cam, đúng với gam màu của những ngôi nhà truyền thống Thụy Điển ở xứ sở lạnh giá. Khu phố cổ Gamla Stan ở Stockholm là một trong những khu phố cổ xưa nhất, lớn nhất và được bảo tồn gần như nguyên vẹn về tổng thể ở châu Âu. Có lẽ vì thế mà Gamla Stan còn được gọi là bảo tàng sống của Thụy Điển. Gamla Stan quyến rũ du khách với những con đường đi bộ hẹp lót đá granite cổ. Có những con đường hẹp đến độ chỉ đi được 2 người song song. Hai bên là những dãy nhà chắn gió. Bên dưới những tòa nhà đó bán đầy đồ lưu niệm, quần áo, đồ thủ công, đá quý, đồ điêu khắc. Các bạn biết không, mình vốn rất tự hào về đồ mỹ nghệ hay là đồ điêu khắc thủ công của Việt Nam nha. Nhưng mà có ngắm tận mắt những bức tượng handmade 3D làm bằng pha lê cao cấp ở đây mới thấy ta cần phải học hỏi nhiều hơn nữa. Nó tinh xảo và đẹp lung linh đến độ bạn không dám chớp mắt và thở mạnh. Tất cả chỉ có thể thốt lên được 3 từ: Oh my gosh. Gamla Stan cũng giống như những điểm du lịch nổi tiếng khác, với những nhà hàng, quán ăn, quán bar san sát nhau. Họ phục vụ ẩm thực Thụy Điển và vùng Scandinavia. Bữa hổm mình tính vô quán cà phê ở phía dưới ngôi nhà đỏ đỏ ở giữa quảng trường đó là một ly sinh tố. Nhưng mà liếc qua cái menu dán ngoài trước
thấy ớn quá cho nên lướt lẹ lẹ luôn. Cũng dễ hiểu mà, chủ quán á, mỗi tháng phải trả tiền thuê cái mặt bằng đó cũng xiển niễn chứ không có vừa đâu. Nhưng hôm sau mình quay lại, mình quyết định vào ăn miếng bánh uống miếng nước cái đã chơi thì ngại gì. Thì ra là mình đã trách lầm người ngay. Ly cà phê latte và miếng bánh táo cũng không nhỏ, có giá khoảng hơn 120 kroner. Nếu so với thu nhập tại đây thì cũng khoảng hơn 120.000 đồng mình thôi. Khá bình dân so với địa thế đắt đỏ này. Ngồi đó, ngắm mọi thứ diễn ra trước mặt, thú vị lắm các bạn ơi. Ngắm mây bay trên đầu nè, ngắm du khách đang trò chuyện nô đùa, rồi ngắm đàn bồ câu đang ăn uống xung quanh khách du lịch giữa quảng trường. Chúng nó dạng dĩ như chuột cống Việt Nam luôn á. Thấy người vừa ngồi xuống là lon ton lại kiếm ăn. Nằm lọt trong khuôn viên của khu phố cổ Gamla-stan là 3 địa điểm du lịch mang tầm cỡ thế giới mà ai cũng nên vào thăm một lần. Thứ nhất, đó là Viện Bảo tàng Nobel, nơi trưng bày và thuyết minh tất cả những phát minh và sáng chế vĩ đại nhất của con người, từ những năm tháng đầu tiên đến hiện nay. Nơi đây bạn cũng có thể tìm hiểu thêm về nhân vật đã có đóng góp vô cùng lớn lao và có ý nghĩa với cả nhân loại. Đó là ông Alfred Nobel. Thiết kế bên trong viện bảo tàng cực kỳ ấn tượng luôn các bạn ơi. Thứ hai là Royal Palace. Đây là một trong những cung điện hoàng gia lớn nhất châu Âu. Đây cũng là nơi đương kim quốc vương Thụy Điển và hoàng gia sinh sống, làm việc và tiếp khách. Cung điện này nó lớn hơn nhà mình chút xíu à. Nó có khoảng hơn 600 căn phòng với vô số những chứng tích lịch sử và văn hóa bên trong. Khi đến Gamla-stan các bạn nhớ canh me giờ cung điện thay đổi lính canh nha. Họ sẽ có buổi diễu hành kèm nhạc đi khắp phố cổ rất là đẹp luôn. Điểm tham quan thứ ba là Royal Chapel, còn gọi là Stora kyrkan. Đây là ngôi nhà thờ cổ nhất ở Stockholm, còn được gọi là trái tim của Gamla-stan. 3 mặt của nhà thờ được 3 con đường nhỏ bao quanh, khiến ngôi nhà thờ trở nên nổi bật hẳn. Các bạn biết không, đây cũng chính là nơi công chúa Victoria làm lễ cưới hồi tháng 6 năm 2010 á. Thiết kế bên ngoài nhà thờ khá đơn giản, theo kiến trúc của Pháp với gạch nung đỏ. Nhưng mà khi vào bên trong nhà thờ nha, nó là cả một kho tàng điêu khắc hoành tráng với những bức tranh và tượng bằng đồng vô cùng sống động luôn. Nghe nói vào những thế kỷ trước, Gamla-stan có chứa rất nhiều câu chuyện kỳ bí. Khi đặt chân vào Gamla-stan, bạn sẽ cảm nhận được một sự khác biệt rõ rệt với các phố cổ khác trong châu Âu. Trong lúc lang thang, mình thấy có dịch vụ du lịch nọ thiết kế tour đi bộ trong 90 phút. Tour này cũng khám phá Gamla-stan nhưng dưới một chủ đề khác, và nó được đặt tên là Stockholm Ghost Walk. Trong tour này nha, bạn sẽ được dẫn quanh những con đường lót đá granite cách đây vài trăm năm, ngoằn ngoèo, nhỏ hẹp. Bạn sẽ được tham quan các ngóc ngách của khu phố cổ, nhưng dưới sắc màu huyền bí ma quái. Họ sẽ kể cho bạn những câu chuyện rùng rợn trong lịch sử của Gamla-stan đã từng xảy ra tại đây. Tour này có giá là 220 kroner một người, từ 15 tuổi trở lên, còn từ 7 đến 14 tuổi là 150 kroner. Mình vốn không phải loại người thích cảm giác mạnh nên không tham gia. Nhưng mà nếu bạn yêu thích những câu chuyện ly kỳ thì cũng nên thử một lần cho biết, để còn có cái mà kể lại cho con cháu nghe chứ.
Thật ra, điểm nổi bật của Gamla Stan và khiến mình yêu thích nhất chính là những ngôi nhà đầy sắc màu. Tuy kiến trúc không đặc sắc kiểu hoành tráng như những nơi mình đã đi qua, nhưng khu phố cổ Gamla Stan mang nét quyến rũ giản dị, chuẩn cổ điển với sự pha trộn giữa các sắc màu cam, xanh, vàng, đỏ chen nhau. Cảm giác thân yêu và lưu luyến Gamla Stan phần lớn còn được tạo nên bởi một yếu tố tinh thần mà chỉ mình mới có thể hiểu được. Đó là lần này mình được nắm tay hai đứa con cùng đi dạo. Lần này mình được thực hiện đúng mơ ước của những lần độc hành trước, khi lang thang khắp nẻo đường với mỗi cái ba lô và một chiếc bóng. Hai đứa con tíu ta tíu tít, miệng không ngậm lại được vì trầm trồ ngạc nhiên và quá yêu thích. Có quá nhiều thứ mới lạ diễn ra trước mặt, cái nọ nối tiếp cái kia. Cảnh này đúng với những gì mình tưởng tượng và mong mỏi mấy năm nay. Cảm giác ấm áp và hạnh phúc tràn ngập khắp cơ thể. Ba mẹ con chúng mình cứ đi quanh quẩn liên tục mấy ngày trong khu phố cổ mà không biết chán. Chúng mình tận hưởng những bước chân khám phá với hai cảm xúc khác nhau. Một của mẹ già, một của con trẻ. Wow. Cảm xúc ấy chỉ khi bạn cùng cảnh ngộ mới có thể hiểu được. Tak. Tack. Tackar. Något så